Tiếp tục giới thiệu cho anh em dòng sản phẩm tiếp theo của hệ 20V hiệu Ken. Con này là dòng máy khoan đầu kẹp 13 ly 3 chức năng. Khoan thường có búa và đã biết được 2 cấp độ chỉ tốc. Động cơ không chịu than anh em nhé. Pin 20V ạ. Tùy chọn cho anh em là 20V 4.0 và 20V 2.0Ah. Đầu kẹp là đầu kẹp 13 ly. Đèn trợ sáng. Thông số máy đầy đủ đằng sau này. Ok chị ạ, đèn báo pin có hết anh em nhé.